Lễ hội là nơi tập hợp của ý nghĩ, niềm tin, mang đến hy vọng, sức mạnh, khơi dậy lòng dũng cảm để vượt qua thử thách và gắn kết cộng đồng. Cái giá trị nhất của văn hóa là hai chữ: đa dạng. Văn hóa mà đơn điệu thì tự nó không có sức sống. Hơn 8.000 lễ hội được tổ chức trong một năm trên cả nước, trung bình 20 lễ hội diễn ra trong một ngày. Có những cái lễ hội nó thướt tha, nó mềm mại như là Quan Họ, nhưng mà nó còn là một cái dân tộc thượng võ, là một cái dân tộc giặc đến nhà đàn bà cũng đánh. Mỗi cộng đồng dân tộc lại có nét đặc sắc riêng. Nhiều hình thức sinh hoạt tín ngưỡng đã xuất hiện từ thuở hồng hoang của đất Việt, đại diện tri thức dân gian và hồn quê. Song cũng có những lễ hội không chống lại được sứ mệnh vĩ đại của thời gian mà mai một hoặc biến mất. Ở miền Bắc, có một lễ hội có từ rất lâu đời cho đến ngày nay vẫn gây nhiều ý kiến trái chiều. Chiến tranh, nạn đói và cả sự phản đối của con người, muôn vàn vật cản hỗ trợ cỗ xe của thời gian nhằm xóa bỏ nó. Nhưng lễ hội Chọi Trâu vẫn là lễ hội cổ xưa của người Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng, được công nhận là một trong 15 lễ hội lớn nhất cả nước, là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia. Điều gì tạo nên nguồn năng lượng mạnh mẽ giúp lễ hội không thể bị biến mất? Dù ai buôn đâu bán đâu, mùng 9 tháng 8 Chọi Trâu thì về. Dù ai bận rộn trăm nghề, mùng 9 tháng 8 nhớ về Chọi Trâu. Nó ăn vào máu thịt, ăn vào tiềm thức. Nó là cái gì không thể mất đi được của Đồ Sơn. Bốn giờ 30 sáng, Duy thức dậy. 2 năm nay, một ngày mới với anh đều bắt đầu bằng việc sang thăm ông Châu số 16. Ở nhà, Duy gọi ông bằng tên thân mật Yên Chí. Bọn em vẫn cho ăn theo bữa đấy. Bữa sáng ra thì bọn em cho ăn ngô với mía. Rồi thì cho các ông ấy ra bãi, các ông ấy tự chạy, tự nội. Xong cái buổi trưa thì kéo các ông ấy lên rồi thì cho các ông ấy ăn cỏ. Ăn cỏ rồi thì uống thêm tí xê sủi vậy cho nó đỡ mất nước. Rồi thì lại thả các ông ấy xuống dưới bãi cho các ông ấy nằm ngủ. Xong rồi đến buổi chiều, đầu buổi chiều lại cho các ông ấy lên ăn tí cỏ trước vậy thôi. Xong rồi lại tắm táp xong rồi bắt đầu về nhà. Châu Đồ Sơn tham gia lễ hội thì đều thuần hết rồi. Rồi thì nuôi càng thuần, càng gần gũi với con người hơn. Mình cảm giác như là ông ấy được sắp xếp rồi. Có một cái gì đấy là ông ấy vào trong lễ hội ông ấy sẽ ok. Thế là đặt tên cho ông ấy là Yên Chí. Chơi trâu, nuôi trâu nó có một cái sợi dây liên kết giữa người với vật. Nghĩa là đâu có nói chuyện được với nhau đâu, không có ai nói được với ai đâu, nhưng mà đôi lúc là mình chỉ nhìn cái tác phong với lại cái thần thái là mình hiểu rồi. Con trâu gắn bó thắm thiết với bao đời người nông dân Việt Nam. Cuộc sống hiện đại đã khiến tình cảm đó phai dần. Nhưng ở Đồ Sơn, trâu luôn giữ một vị trí đặc biệt. Hàng năm, nhiều con trâu được mua về để chuẩn bị cho lễ hội đấu nghêu. Những người quản trâu như Duy dành gần như toàn bộ tâm sức và cả tài lực để chăm sóc. Quận Đồ Sơn ngày nay có 6 phường: Vạn Hương, Ngọc Xuyên, Hải Sơn, Bàng La, Hợp Đức và Minh Đức. Mỗi năm 16 con trâu qua các vòng kiểm tra đủ điều kiện tham gia thi đấu. Còn nhiều trâu khác tiếp tục được nuôi dưỡng chờ đến mùa sau. Người dân ở đây có một quan niệm về sung túc và hạnh phúc rất riêng biệt. Ngày xưa tập tục của nàng xã Đồ Sơn đấy, năm nay hàng tổng giao cho nàng này, nàng kia. Thì nàng này, nàng kia lại giao cho dòng họ này, dòng họ kia để làm trưởng giáp.
Và mỗi một người ngày xưa mà người ta làm trưởng giáp thì người ta tự hào lắm. Người ta tự hào năm nay tôi được trưởng giáp, tôi phải đi mua sắm bông trâu về để mà trình với nàng xem nàng có đồng ý không rồi mới được đưa vào hộ. Mà làm trưởng giáp thì phải vợ chồng song toàn, con cái đều huề. Đó là một cái nguyên tắc nghiêm cấm. Có một việc rất trọng sự là nhà có bụi có tang, vâng, thì không được tham gia hội, không được làm trưởng giáp. 11 cái tiêu chí ở trong ông trâu đó, cái dáng của ông trâu, nhìn cái dáng là phải vững chắc, lông da đen, cái đôi móng vó là có hình bát, tức là như cái bát úp thì ông trâu mới khỏe. Độ cong của đôi sừng phải vòng rây, vâng, mắt phải đỏ, và 4 khoáy chung, có 4 cái khoáy đấy, 2 khoáy tiền, 2 khoáy hậu, và cái đuôi trai. Cái con trai ở vùng biển làm sao thì cái đuôi nó phải như thế, to thì trâu mới khỏe. Số 8 của nó là chim cu, 10 là cái miệng của nó đấy, hàm ra cáp táp, tức là không được, đấy là nó trâu đấy nó hung dữ, mồm phải mồm son. Vâng. Cái 11 của nó là trường đùi thấp quản, tức là cái quản của con trâu này phải thấp, không được cao. Cao thì trâu không khỏe. Chính cái 11 cái tiêu chí đó thì con người Đồ Sơn ngày xưa sáng tạo ra một ông trâu khỏe vào hội. Các ông trâu mua trâu về để trình nàng xong về nuôi. Lễ tế trình trâu là quan trọng nhất. Cái niềm tin của các ông chủ trâu và niềm tin của nhân dân Đồ Sơn, mua những ông trâu về để dâng lên thần, để thần chứng giám cho cái tấm lòng và con người của Đồ Sơn xưa và nay. Hiếp thuộc hạ thiên, lễ hữu trình nghiêu kỳ tiết, lễ hội đấu nghiêu kỳ phúc. Khi mà trâu đã trình nàng thì tất cả nghiêm cấm và rất ngặt khắt khe về vấn đề đó. Vâng. Một là nhà có bụi tang không được đến với trâu, kể cả bên ngoài người dân. Vâng. Hai là nhất là chị em phụ nữ thì càng không được đến với trâu. Vâng. Không được bám thò vào trâu. Khi mà trình làng xong một cái thì tính cách trâu thay đổi hoàn toàn. Có những ông trâu đang rất là nghịch, nhưng mà khi thần đã ứng thì ông trâu sẽ rất là thuần thúy, có những cái biểu hiện khác thường. Trong câu chuyện của người Đồ Sơn luôn pha trộn giữa phần thực và phần hư. Tại sao vị thần ở vùng đất này lại chọn chọi trâu? Dù có nhiều lời giải thích, nhưng đáp án luôn là một bí ẩn nằm trong ngôi đền cổ kính nơi đây. Trước kia mảnh đất Đồ Sơn này là vùng ven biển, có thủy quái, và đương nhiên là bà con nhân dân Đồ Sơn sống bằng nghề chài lưới và bị ảnh hưởng ở điều này. Chính vì thế cho nên đã lập đàn tế và để xin thần linh phù hộ diệt trừ quỷ ác để làm ăn sinh sống. Sáng hôm sau thì quái chết trôi giạt vào bờ, đầu rồng mình trâu, và trên cổ thì có những vết chân chim. Và vị thần thờ đất Đồ Sơn này thành có tước hiệu là ngài Điểm Tước Thần Vương, có nghĩa vết chân chim. Và khi làm lễ thì người dân Đồ Sơn nhìn thấy ở ngay bên biển, ở trên tảng đá thì có ông già râu tóc bạc phơ, tay cầm gậy trúc, và dưới sóng biển thì có đôi trâu trọi tung bọt nước trắng này. Và chính vì thế cho nên người dân tin rằng là Thành Hoàng ở Đồ Sơn là muốn ngự lãm xem lễ hội và đã tổ chức lễ hội chọi trâu để làm như là một cái lễ vật dâng lên Thành Hoàng. Đồ Sơn Bát Vạn Cửu Long Sơn, người dân canh nông dĩ hải vi điền. Khi nơi đây chỉ là vùng đất hoang sơ chua mặn, con người phải chống chọi với thiên nhiên khắc nghiệt. Hoàn cảnh và môi trường đã tạo nên bản tính mạnh mẽ, ăn sóng nói gió của người dân biển Đồ Sơn Vạn Trài. Ngôi đền linh thiêng của vùng non nước Đồ Sơn, nơi thờ Hùng Trấn Điểm Tước Đại Thần Vương, Thành Hoàng của Tổng Đồ Sơn cùng lục vị tiên công bát bộ tôn thần, là các bậc tiền nhân có công khai sơn phá thạch, lấn biển mở đất, che chở phù hộ cho muôn đời con cháu Đồ Sơn. Theo kinh dịch của phương Đông, số 9 là nhật thuộc về quẻ càn, tượng trưng cho trời. Tháng 8
là âm thuộc quẻ khôn, tượng trưng cho đất. Ngày 9 tháng 8 là thời khắc âm dương, đất trời giao hòa, vạn vật sinh sôi. Tục hiến sinh trong thời khắc này mang biểu trưng trong cái chết có sự sống và ngược lại. Ông trâu được dâng lên thành hoàng để cầu mong trời yên biển lặng, cuộc sống của người dân bình an. Bên cạnh đó, thời điểm này là khoảng nghỉ của người dân làng chài giữa hai mùa cá vụ Bắc và vụ Nam. Vì vậy, người dân cảm tạ một mùa vụ đã qua và mong cầu tiếp mùa vụ sắp tới bình an. Chỉ duy nhất ở quận Đồ Sơn tạo riêng cho mình một triết lý làng xã: chống các làng cùng đánh, thánh các làng cùng thờ. Ở đấy, người ta biết tập hợp ý nghĩ, niềm tin và hành động, vươn tới khát vọng và ước mơ tốt đẹp của con người. Nhiều công phu tìm tòi, sáng tạo và cả đức tin của dân gian được đúc kết và lưu truyền để một con trâu đời thường trở thành ông trâu của Điểm Tước Đại Vương. Theo thời gian, nhiệm vụ mua trâu chuyển từ các giáp sang cho các chủ trâu đủ điều kiện. Song lệ làng vẫn giữ tiêu chí chọn người, nếp cũ vẫn duy trì cùng nhau chăm sóc ông trâu. Và trâu mua ở mảnh đất xa xôi hay sinh ra ở nguyên quán Đồ Sơn đều phải trình làng mới được phép vào hội. Song xã hội hiện đại lại thật nhiều nếp mới, tư duy mới và góc nhìn mới. Không ít người coi lễ hội chọi trâu chỉ qua lăng kính bạo lực. Sự biến đổi của thời đại liệu có ảnh hưởng đến đức tin của người Đồ Sơn hôm nay? Đúng, 2017 nó có một cái việc mà không mong muốn xảy ra. Và theo thống kê lại thì từ ngàn xưa đến nay chưa bao giờ có cả. Biểu hiện từ khi không mang được lên lễ thì đấy là biểu hiện thần đã không chừng và đã gàn, nhưng mà người chủ trâu họ vẫn cố tình. Trong bất cứ một cái gì thì cũng có thể xảy ra những cái điều không mong muốn. Thì đừng coi một cái lần mà nó có những cái tai nạn như thế đấy, thế rồi xóa bỏ đi tất cả những mặt tích cực của cả một cái lễ hội đã tồn tại hàng nhiều trăm năm. Từ năm đó đến nay thì công tác chuẩn bị, công tác sân bãi, từ vấn đề huấn luyện, vấn đề kiểm tra trâu. Trước kia chỉ một lần kiểm tra trâu, như thế này chúng tôi 3 lần kiểm tra trâu để phát hiện những con trâu nào mà không đảm bảo đủ điều kiện thì sẵn sàng loại ra khỏi lễ hội, để làm sao điều quan trọng nhất là bảo đảm an toàn cho con người, an toàn cho lễ hội. Đem cái tư duy con trâu là đầu câu nghiệp, ôi thương con trâu quá đấy thì đúng, nhưng mà chưa đủ. Nó chưa phổ quát được cái tính chất của cái người ven biển. Chứ còn chọi trâu đấy là thượng võ, đấy là khí phách. Đấy, như là Nguyễn Hữu Cầu là cái thủ lĩnh của một cái phong trào đấu tranh thế kỷ thứ 18, nó có một cái câu thơ là bay thẳng cánh muôn trùng tiêu hán, vượt vòng vây bạn với kim ô, tức là vượt lên để bạn với trời cơ mà. Thì những cái tư tưởng như thế, những khí phách như thế đấy, thì nó phải thể hiện ra trong cái lễ hội của nó. Lễ hội đấu nghêu đã trở thành thương hiệu của mảnh đất Đồ Sơn với hồn và cốt nằm ở cộng đồng. Chính người dân quyết định sự tồn tại và thịnh vượng của một lễ hội và giúp ta giải đáp câu hỏi: tại sao chỉ có lễ hội chọi trâu Đồ Sơn được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia và nằm trong top 15 lễ hội lớn nhất cả nước? Ở đây nó là lễ hiến sinh, nó rất cao cả, rất thiêng liêng. Và chính vì thế cho nó ăn vào đời sống văn hóa tinh thần của người dân mà không thể mất đi được. Lễ hội chọi trâu Đồ Sơn được diễn ra chính thức từ ngày mùng 1 tháng 8 cho đến hết ngày 16 tháng 8. Phần hội chỉ diễn ra trong một buổi sáng ngày mùng 9 tháng 8 âm lịch thôi. Còn lại toàn bộ là phần lễ với những nghi lễ được lưu truyền từ bao đời nay để lại. Ngày mùng 1 tháng 8 âm lịch, lễ hội bắt đầu bằng lễ thượng cờ được tổ chức tại đền Nghè. Báo cáo và mời Thành Hoàng cùng thiên địa bách linh chi thần về dự hội, cầu cho lễ hội bình an, phong điều vũ thuận, quốc thái dân an.
3 ngày trước hội, cơn bão thế kỷ Yagi càn quét nhiều tỉnh thành phía Bắc. Hải Phòng chịu thiệt hại nặng nề. Hầu hết các ông trâu bị ngập trong mưa bão, chuồng trại ẩm ướt. Nhất là ông trâu số 15 của chủ trâu Lưu Đình Nam là đương kim vô địch năm 2023 đã bị nhiễm cảm. Mất điện, mất kết nối, đường phố và nhà cửa tan hoang. Người dân cùng chính quyền đang ra sức dọn dẹp ở mọi tuyến đường. Giữa bối cảnh hỗn loạn như vậy, lòng người càng thêm đoàn kết, niềm tin càng thêm mãnh liệt vào vị thần bảo trợ của mình. Phần hội phải tạm hoãn để khắc phục sau bão, còn phần lễ các phường cố gắng giữ nguyên ngày. Mùng 7 tháng 8 âm lịch, điện và viễn thông vẫn chưa có. Lễ rước nước, một nghi thức quan trọng của lễ hội Chọi Châu diễn ra tại đền Nghè với 6 phường cùng hội đủ về. Nghi lễ rước nước là lời cầu mong mưa thuận gió hòa. Nước nhắc nhở con cháu về đạo lý. Cây có cội, nước có nguồn, nhớ công ơn tổ tiên. Tịnh thủy an nguyên. Nước cũng chính là sự sống để tẩy rửa bụi trần, mang đến an tịnh cho con người. Vì vậy ở các đình cũng sẽ làm lễ mộc dụ, thay do đổi chiếu trước khi vào làm tế lễ. Ngày 8 tháng 8 âm lịch, lễ Đại Tế Kỳ Phúc diễn ra tại đền Nghè và đình các phường để cầu quốc thái dân an, phong điều vũ thuận, ca ngợi công đức thành hoàng làng. Trong số 6 phường, hiện nay chỉ còn đình Ngọc Hải ở phường Hải Sơn vẫn giữ gìn lễ viết văn và rước văn cổ. Người hành văn có trình độ kiến thức được phường giao viết văn tế, ngồi trang nghiêm tại nhà văn hóa của phường. Đây là năm thứ 3 tôi đến với hành văn của lễ hội Chọi Châu của phường Hải Sơn. Rất vinh dự, năm nay tôi lại được tiếp tục được đồng chí lãnh đạo để phân công làm nhiệm vụ hành văn. Đó là niềm vinh dự của cá nhân cũng như trách nhiệm của một người công dân của phường Hải Sơn đối với lễ hội Chọi Châu của địa phương. Lễ viết văn chứng tỏ lễ hội Chọi Châu không chỉ mang tính chất cầu nguyện mà còn đề cao nhân văn tri thức của con người, trân trọng sự học. Văn tế chính là hồn cốt của lễ hội. Khi đọc bài văn tế lên, nó cảm ứng giữa người trần và thần linh. Khu vực sân vận động một ngày trước hội nhộn nhịp với các công tác chuẩn bị. Một không khí thiêng liêng lạ kỳ đã bao trùm vùng đất này từ lúc nào khiến cho người phương xa cũng cảm nhận được một niềm tin khó tả. Ta đang mong chờ điều gì? Ta đang tin vào ai? Lòng người đang lắng lại để chiêm nghiệm và suy tưởng. Nếu các bạn về đến Đồ Sơn ở những ngày gần lễ hội thì gần như cả đêm Đồ Sơn không ngủ, thao thức chờ đến ngày hội. Những trận giao đấu đầy kịch tính và quyết liệt, những đòn đánh thông minh và đầy dũng mãnh.
Trận đấu cuối cùng vòng bảng, ông Châu số 16 và 11. Đối thủ của ông Yên Chí lớn hơn nhiều về sức bóc. Châu số 16 đang rất ngoan cường. Châu 16 đang chủ động, vừa rồi có những pha cá về phía 11. Rất khôn, phải nói là 11 quá khôn luôn. Ở Hoa Đô, phường Vạn Hương đã có một Châu vào thi đấu vòng tứ kết. Thời gian trận thi đấu này là 15 phút 9 giây. Chúng tôi tường thuật mà nín thở, mong cho Vạn Hương có một đại diện vào, và Vạn Hương đã có một đại diện vào. Vào chọi Châu là phải có thua có thắng, minh bạch rạch ròi qua từng cặp sừng, từng trận đấu. Và văn hóa từ lễ hội chọi Châu đang sâu vào máu thịt của người Đồ Sơn và đã thể hiện được cả đời thường. Có thể tự hào lễ hội chọi Châu không chỉ dừng lại ở cái việc mà chúng ta tổ chức đưa Châu ra chọi, mà đây là thể hiện gì? Thể hiện bản lĩnh, ý chí của người Đồ Sơn trong việc chinh phục kình nghê thú dữ, chinh phục biển khơi để làm ăn. Sức mạnh của Châu số 12 tại Đồ Sơn thì Châu đó đã bị loại ngay từ vòng đầu. Vâng, như vậy là bất ngờ đã xảy ra ở trận tứ kết thứ hai này. Trận đấu vòng 2, ông Châu 16 lâm trận đối đầu với ông 07. Một ông Châu khiến các đối thủ khiếp vía và bỏ chạy ngay khi gặp. Ông Châu 16 đã chấp nhận thua. Trận đấu kết thúc. Ông Yên Chí đã hoàn thành sứ mệnh của mình. Với người Đồ Sơn, ông sẽ về chầu bên đấng thần linh. Ông đã đi vào lịch sử. Sới chọi vẫn tiếp tục để tìm ra ông Châu vô địch. Quý vị ơi, Hải Sơn giải nhất hay Ngọc Xuyên giải nhất? Hải Sơn. Chúng ta đang xem trận đấu cuối cùng, trận chung kết hội năm 2024. Lễ hội chợ Châu truyền thống Đồ Sơn. Trận chung kết. Một pha đá quá tuyệt vời. Cách đánh của khu 4 điềm đạm đến mức độ rất nỉ nở. Nếu pha cám vào hầu bốc đối phương lên thì sẽ có được thuận lợi. Lại một pha cám tiếp theo. Trận rất đẹp tay luôn, quá tuyệt vời. Chúc mừng Phương Hải Sơn đã đánh đây. Lễ hiến sinh diễn ra vào ngày kế tiếp để hóa kiếp ông và trở thành cụ Châu. Ông là Châu thần của thành hoàng làng. Lễ kỳ nạp diễn ra tại đình của phường giành chiến thắng. Mọi người tụ họp làm lễ rước cụ Châu từ nhà lên đình. Thịt trâu, đầu trâu, tiết trâu, mao trâu mang tế thành hoàng. Còn lại là ban cho chúng ta để được hưởng cái nọc đó, để mong cho mạnh khỏe, hạnh phúc, mong cho vạn sự may mắn. Lễ Tống Thần khép lại một mùa lễ hội thành công và an toàn. Các cụ Châu đều đã về hết bên các thần. Thành hoàng của đất Đồ Sơn đã cảm ứng được tấm lòng của con người mà chở che cho quê hương xứ sở.